phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân. Tôi là biên tập viên Phương Thảo và đồng hành với tôi ngày hôm nay là Trúc sẽ cùng kết nối với các chuyên gia để cùng đưa ra những nhận định về ngành logistics ở Việt Nam hiện nay. Hello and welcome to this week's the Foreign Affairs and Integration program on Nhân dân Television channel. My name is Trúc, the editor, and with me today, Phương Thảo will connect with experts to make comments on the current logistics industry. Thưa quý vị, kiểm soát tốt dịch bệnh, mở cửa hoàn toàn, giữ vững kinh tế, đó là những cơ sở để Việt Nam tiếp tục thu top địa chỉ hàng đầu để đa dạng hóa thị trường của các nhà đầu tư. Và đây cũng là cơ hội để Việt Nam phát triển trên ngành kinh tế mới mà gần đây Việt Nam được nhắc đến nhiều nhất, đó là ngành logistics. Và ngành logistics ở Việt Nam hiện nay có những tiềm năng và thách thức như thế nào thì hãy cùng chúng tôi tìm hiểu trong chương trình tuần này. Ladies and gentlemen, good pandemic control, full reopening and economic growth maintains are the three foundations for Vietnam to remain among the top destinations for investors to diversity market. It is also an opportunity for Vietnam to develop new economic area, including potential and challenges of the logistics industry in Vietnam. Please join us to find out the answer of this week's the Foreign Affairs and Integration program. Thưa quý vị, ngành logistics là một ngành đang rất phát triển tại Việt Nam hiện nay. Trước tiên, để cùng tìm hiểu về tiềm năng của ngành logistics thì chúng tôi đã mời đến trường quay ngày hôm nay bà Nguyễn Tường Vi, hiện đang là cổ vấn logistics tại Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách. Ladies and gentlemen, the logistics industry is a growing industry in Vietnam today. First, to learn about the potential of logistics, we invited to studio today Ms. Nguyễn Tường Vi, the logistics consultant, Economics and Policy Research Institute. Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn bà đã nhận lời tham gia chương trình. Thưa bà, theo như tôi được biết thì logistics là một trong những ngành tăng trưởng nhanh và ổn định nhất của Việt Nam, và với tốc độ tăng trưởng bình quân từ 14 đến 16% một năm và quy mô khoảng 40 đến 42 tỷ đô la Mỹ một năm. Và theo chỉ số thị trường logistics mới nổi năm 2022 của Agility, Việt Nam giữ vững vị trí thứ tư về cơ hội logistics quốc tế. Trong khi đó, về tiềm năng tăng trưởng của logistics thì Việt Nam đang xếp thứ 3 trên thế giới. Thể hiện niềm tin của nhà đầu tư gia tăng tỷ lệ thuận với những cải thiện về hạ tầng cũng như là kiểm soát tốt dịch bệnh. Do đó thì cả xuất nhập khẩu và logistics của Việt Nam đang hội tụ các điều kiện rất thuận lợi để có thể tiếp tục bứt phá và tăng trưởng nhanh và bền vững trong thời gian sắp tới. First of all, I would like to sincerely thank you for accepting the invitation to participate in the program. Madam, as far as I know, logistics is one of the fastest growing and most stable industry in Vietnam, with an average growth rate of 14 to 16% a year and a scale of about 40 to 42 billion USD a year. According to the 2022 Agility Emerging Market Index, Vietnam ranked 4th in terms of international logistics opportunities and 3rd regarding the growth potential of the logistics industry. This shows that investors' the confidence has risen in proportion to the country's improved infrastructures and good pandemic control. Therefore, both the important export and logistics area of Vietnam are converging in creating favorable conditions to continue to push forward and grow faster and more sustainably in the near future. Thưa bà, câu hỏi đầu tiên mà chúng tôi muốn dành cho bà đó là bản thân bà đánh giá như thế nào về tiềm năng của ngành logistics Việt Nam trong những năm gần đây và đâu là cơ hội để phát triển của ngành này tại Việt Nam? The first question we want to ask you is, how do you personally accept the potential of Vietnam's logistics industry in recent years, and also the opportunity to develop this industry in Vietnam? Vâng, xin cảm ơn câu hỏi của đại diện truyền hình Nhân dân. Như chúng ta được biết thì Việt Nam được đánh giá là một quốc gia có thuận lợi về mặt địa hình kinh tế. Điều đó rất thuận lợi để mạnh sản xuất này, xuất khẩu và dịch vụ logistics. Vì quốc gia mình đã được nằm trong cái khu vực mà phát triển năng động của thế giới, nơi luồng hàng được tập trung và nhân lực rất là mạnh. Và đặc biệt gần đây khi siêu cảng cái mép đi vào hoạt động cũng như là cảng hàng không quốc tế Long Thành đang hình thành thì nhiều chuyên gia nhận định rằng Việt Nam mình hoàn toàn có cơ
logistics kết hợp với sản xuất nội địa và trở thành một cái mắt xích không thể tháo rời trong chuỗi cung ứng thế giới. Thank you for the question from the representative of the People's TV station. As we know, Vietnam is considered to have dual economic advantages that are very immediate in boosting production, exports, and logistics services due to its location in a dynamic development area of the world where the flow of goods is very concentrated and simple. Especially with the climate support having come into operation and Long International Airport. Currently, in the preparation phase, many experts have said that the southern region of Vietnam is completely capable of competing against Singapore or Hong Kong in China to become a logistics center combined with domestic production and an inseparable link in the world supply chain. Vâng, bên cạnh đó thì xu hướng mua sắm trực tuyến cũng mở cơ hội cho các cái doanh nghiệp vận tải và nhiều trang thương mại điện tử cũng đầu tư vào xây dựng nền tảng công nghệ và logistics, mở rộng quy mô kho bãi này và tăng điểm phân phối hàng để đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng. Yes, besides the chain, online shopping also opens up opportunity for transport and logistics businesses. E-commerce growth leads to more consumers switching to online shopping. Many e-commerce sites also invest in building technology platforms and logistics systems, expanding warehouses and increasing distribution points to meet user needs. Đặc biệt, chính phủ Việt Nam đã xác định logistics là một ngành dịch vụ quan trọng trong nền cơ cấu kinh tế quốc dân và đóng vai trò hỗ trợ kết nối và thúc đẩy phát triển nền kinh tế xã hội của đất nước cũng như là của từng địa phương. Do đó thì chính phủ Việt Nam cũng đang từng bước khắc phục những cái hạn chế về mặt cơ sở hạ tầng để nâng cao năng lực cạnh tranh về logistics và chuỗi cung ứng trên toàn cầu. In particular, the government of Vietnam has identified logistics as an important service industry in the overall structure of the national economy, playing a role in supporting, connecting and promoting the country's socio-economic development as well as its locality, contributing to improve the competitiveness of the economy. Therefore, the Vietnamese government is gradually improving infrastructure, improving policies, and administrative procedures to reduce related costs, create the best conditions to be ready to development, and improve competitiveness, competition, and in the field of logistics and supply chain management. Vâng, xin cảm ơn những lời chia sẻ rất là chân thành đến từ David và một lần nữa cảm ơn ba đã dành thời gian cho chương trình ngày hôm nay. Thank you for sharing your words and once again thank you for your part on Nhân TV. Vâng, thưa quý vị, đó là những tiềm năng và cơ hội của ngành logistics ở Việt Nam hiện nay. Mặc dù có sự phát triển mạnh mẽ trong thời gian qua, tuy nhiên chúng ta không thể phủ nhận rằng logistics của Việt Nam đang phải đối mặt với những thách thức và có những hạn chế cần phải khắc phục. Và để làm rõ những điều này thì chúng tôi xin được kết nối với bà Hoàng Nhật Vương, hiện đang là giám đốc công ty Tiềm tại Việt Nam. Yes, those are the potential and opportunities of Vietnam's logistics industry today, despite the strong development in recent years. However, we cannot deny that Vietnam's logistics industry is still facing many difficulties, challenges, and limitations that need to be overcome. So, to clarify these issues, we would like to connect with Mrs. Hoàng Nhật Phương, who is currently the director of Tiềm Vietnam Joint Stock Company. Như quý vị cũng đã biết, trong 2 năm vừa qua, dịch Covid ập đến đã ảnh hưởng đến nền kinh tế của toàn cầu và Việt Nam cũng không ngoại lệ. Theo báo cáo của Hiệp hội Logistics Việt Nam, do nhiều nhà máy phải tạm ngưng hoạt động nên lượng hàng hóa cần lưu chuyển ít đi, dẫn đến việc vận chuyển và giao nhận hàng hóa trong chuỗi cung ứng cũng giảm, ảnh hưởng lớn đến hoạt động của doanh nghiệp kinh doanh.
Doanh nghiệp cũng bị giảm nguồn thu đáng kể từ hoạt động xuất nhập khẩu từ các nước có dịch như Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản, Singapore. Ngoài ra, trong tình hình dịch bệnh, doanh nghiệp cũng bị thiếu hụt nguồn nguyên vật liệu để sản xuất và khó tìm đầu ra cho sản phẩm tại khu vực châu Á và một số khu vực khác, gây ra tình trạng là hàng hóa sản xuất bị dư thừa và không xuất khẩu được. According to Vietnam Logistics Association assessment, because many factories have to suffer from operation interruption, the amount of goods that need to be moved is less, leading to a decrease in the transportation and delivery of goods in the supply chain, greatly affecting the operation of enterprise. In addition, business also have the significant reduction in revenue of goods exported and imported from countries with epidemics such as China, Korea, Japan, Singapore, etc. Also, due to COVID-19, enterprise like raw materials for productions and find it difficult to find outputs for products in Asia and some other reason causing overproduction failed to be exported. Khó khăn thứ hai chính là thiếu hụt nguồn lao động. Theo một nghiên cứu của Viện Nghiên cứu và Phát triển thành phố Hồ Chí Minh, hơn 53,3% doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực logistics đang thiếu hụt nhân lực có trình độ cao và được đào tạo kiến thức chuyên ngành. Hơn 67% doanh nghiệp cần đào tạo lại nhân viên và chỉ hơn một nửa trong số đó đáp ứng được tiêu chuẩn logistics quốc tế. Theo một nghiên cứu khác thì hơn 80,6% nhân lực được đào tạo thông qua quá trình làm việc chứ không được đào tạo chính quy, dẫn đến việc là giảm khả năng quản lý, vận hành và chất lượng dịch vụ của ngành logistics ở Việt Nam. Người ta đoán rằng đến năm 2025 thì ngành này còn khoảng 25% nhân lực có bằng đại học, khoảng 30% nhân lực có bằng cao đẳng và 20% nhân lực được đào tạo sơ cấp và học nghề. Đào tạo nguồn nhân lực là một trong những việc cấp thiết phục vụ cho mục tiêu nhân lực của ngành logistics trong tương lai gần. According to the research of the Institute of Research and Development of Houston City, up to 53.3% of enterprises operating in the logistics industry are lacking of resources of skilled staff who have specialized knowledge. More than 67% of logistics enterprises need to retrain their employees, and only more than half of them meet the standards of the international logistics industry. According to a different report, more than 80.6% of the workforce are trained on the job, not formally trained, which will reduce the ability to manage, operate, and the quality of services of the logistics industry in Vietnam. It is estimated that by 2025, Vietnam's logistics industry needs 25% of human resources with university degrees, 30% of human resources with college degrees, 20% are trained in the primary and vocational training. Training high-quality human resources is one of the urgent tasks serving the human resources goals of the logistics industry in the near future. Vâng, ngoài những khó khăn mà bà Phương đã đề cập ở trên thì chúng tôi còn kết nối với bà Phương Dung, hiện đang là giám đốc điều hành công ty Green Logistics. Vâng, thưa bà, làm việc trong một tập đoàn lớn, chắc hẳn bà sẽ có những cái nhìn trực quan và thực tế về những thách thức của ngành logistics. Vậy bà có thể cho chúng tôi và khán giả truyền hình được biết những thách thức đó là gì không ạ? In addition to the difficulty that Ms. Phương mentioned above, we also connected with Ms. Phương Dung, currently the CEO of Green Industry, of Green Logistics. Yes, ma'am. Working in a large corporations, you must have intuitive and realistic perspective on the challenges of logistics industry. So, can you tell us and the people's television audience that what those challenges are?
Tôi nhận ra rằng hiện nay Việt Nam là một trong những quốc gia có chi phí logistics cao so với GDP, chiếm đến 20,8% GDP nhưng chỉ đóng góp 3% vào GDP thực nhận. Trong chi phí chung thì chi phí nguyên liệu là một trong những chi phí vận tải của ngành logistics. Giá nguyên liệu đang leo thang vì Covid-19. Vì thế, giải được bài toán logistics về chi phí thì ngành logistics Việt Nam sẽ mang lại những lợi ích lớn hơn và nó sẽ được cạnh tranh với các nước phát triển khác. Yeah, Vietnam will account for 20.8% of GDP, but only contribute to 3% to real GDP. Is one of the nations with high logistic costs in relation to GDP. Due to the rising cost of raw materials, one of the industry's transportation costs is generally the cost of the raw materials, which climbs up due to the COVID-19. Therefore, Vietnam's logistics sector will reap the greater rewards and become more competitive with developed nations if the cost issue is resolved. Ngoài ra thì hệ thống kho bãi, cầu cảng, đường giao thông vẫn chưa được đầu tư đúng với mực với tiềm năng vốn có của nó, vẫn là một bài toán nan giải tồn tại rất lâu của ngành logistics. Đặc biệt là mạng lưới logistics vẫn chưa được mở rộng khắp cả nước. Theo tính toán, khả năng về cơ sở hạ tầng mới chỉ đáp ứng được nhu cầu trong tương lai gần. Vì thế, việc đầu tư vào cơ sở hạ tầng là một điều kiện tiên quyết làm bằng đạp phát triển cho ngành logistics. Việc này thì cần có sự hợp tác giữa các doanh nghiệp và cũng như nhà nước để phát triển nhanh chóng hoàn thiện được hệ thống. Yeah, in addition, a long-standing problem in the high logistics industry is in the system of warehouse, warehouses, and roads that have not been properly embedded with inherent potential. This is especially true given that the country's logistic network is not very intensive. Yeah, the calculations show that the new infrastructure's capacity will only be able to satisfy demand in the near future. For the logistics sector to grow, infrastructure investment is necessary, and in order to quickly consolidate the system, businesses and the government must work together. Một vấn đề bất cập nữa chính là thủ tục hành chính và các chính sách vẫn chưa đồng bộ giữa các cơ quan thực hiện xuất nhập khẩu và các địa phương, và nó đang là một trong những lực cản lớn đối với ngành logistics ở Việt Nam. Các nghị định chưa được dẫn chứng rõ ràng khiến cho các doanh nghiệp mới vẫn còn khó khăn trong việc thực hiện, và đó là ý kiến của tôi về các thách thức của ngành logistics. Yes, about the administrative process continue to be challenging. One of the main challenges facing the logistics sector is the administrative processes and the inconsistent policies between import and export agencies and locality. The clarities of undecided decrease make it challenging for new businesses to implement it. Vâng, thưa quý vị, trên đây là những cơ hội cũng như là khó khăn mà ngành logistics của Việt Nam đã và đang phải gặp phải. Và hy vọng thông qua chương trình này thì những cá nhân tham gia vào thị trường logistics của các ban bộ ngành của nhà nước sẽ có những thay đổi tích cực để phát huy những tiềm năng, đồng thời khắc phục những hạn chế về ngành logistics. Và những lời chia sẻ của bà Phương Dung vừa rồi cũng đã khép lại chương trình đối ngoại hội nhập tuần này của chương trình của chúng tôi. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau. Yes, ladies and gentlemen, the above is information about opportunities as well as difficulties that Vietnam logistics has been facing. It hopes that through this program, individuals participating in the logistics market together with government, departments and agencies will have positive change to promote their potential and overcome in the limitations of the logistics industry. The words shared by Ms. Phương Dung, who just ended our program of Foreign Affairs and Integration this week. Thank you to the audience for taking time to watch. Goodbye and see you again in the next program.